Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 239, với sức mạnh kinh người, chỉ với 3 chùy đánh ra, Đường Hạo đã khiến Kim Ngạc Đấu La phải run sợ. Mở đầu tập 240, sau khi Quang Linh Đấu La bị Hạo Thiên chùy đánh bay, Thanh Loan Đấu La cùng Khủng Sư Đấu La đã ngay lập tức lao tới ứng cứu. Trong không trung, từng đòn công kích mạnh mẽ cũng liên tục được bọn họ đánh về phía trung tâm trận pháp của Hạo Thiên Tông. Thế nhưng, Đường Khiếu quá mạnh, ở giữa trung tâm trận pháp, Hạo Thiên chùy trong tay liên tục vung lên, mỗi đòn đánh ra, ông lại khiến ba gã cung phụ phải mặt mày biến sắc. Cuối cùng, trước khí thế mạnh mẽ chẳng thua kém gì em trai, dưới trạng thái Hạo Thiên chân thân, ông còn đập bắn 3 vị cung phụng kia ngược lại phía sau, khiến thân thể những tên kia cũng phải chịu thương tổn không hề nhẹ. Tuy nhiên, ba người kia không hổ là ba gã phong hào đấu la, có thực lực mạnh mẽ, công kích của bọn họ rất ăn ý, mỗi lần bị đẩy lui lại là một lần lao tới tiếp tục công kích. Hiển nhiên, sự kết hợp này cũng làm Đường Khiếu hết sức chật vật. Và cũng trong lúc đó, ở phía bên kia, nhân cơ hội Đường Khiếu cầm chân ba gã phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, Kiếm Đấu La cùng Cốt Đấu La cũng nhanh chóng phối hợp cùng Sử Lai Khắc Thất Quái, hỗ trợ đại quân rút lui khỏi thành Gia Lăng Quan. Còn Đường Hạo, sau khi đập bắn Kim Ngạc Đấu La xuống mặt đất, trong trạng thái Hạo Thiên chân thân, thật uy mãnh, Đường Hạo cầm Hạo Thiên chùy trên vai, nhìn Kim Ngạc Đấu La gằn giọng: "Kim Ngạc Đấu La, vừa rồi quên nói cho ngươi, ta chính là Đường Hạo, Hạo Thiên Đấu La thế hệ này của Hạo Thiên Tông. Khi xưa, Thiên Tầm Tật chính là do ta đánh cho thương nặng, muốn báo thù cho hắn, người vẫn chưa đủ, gọi Thiên Đạo Lưu đến đây." Lúc này đây, nghe thấy những lời này, sắc mặt Kim Ngạc Đấu La đại biến, nghe cái tên Đường Hạo làm ông nhớ lại chuyện khi xưa, Thiên Đạo Lưu từng vì nỗi đau mất con mà đem quân đuổi bắt Đường Hạo. Tuy vậy, sau nhiều lần giao thủ, Đường Hạo vẫn có thể chạy thoát. Còn Đường Hạo, nói xong, ông cũng liền giải trừ trạng thái Hạo Thiên chân thân, sau đó xoay người rời đi. Tiến về phía con trai, Đường Hạo gằn giọng nói: "Tiểu Tam, nhớ cho kỹ, cho dù bỏ mạng tại chiến trường cũng tuyệt đối không thể ngã xuống. Đi, chúng ta đi, xem ai dám đuổi theo." Sau đó, lạnh lùng bước từng bước, Đường Hạo cứ thế khuất dần sau màn khói bụi tại thành Gia Lăng Quan. Còn ba vị cung phục đang giao chiến với Đường Khiếu, mắt nhìn thấy Kim Ngạc Đấu La bị trọng thương, bọn họ cũng ngay lập tức lao tới ứng cứu. Tuy nhiên, lúc bọn họ quay lại, Đường Hạo cũng đã rời đi khỏi nơi này. Mang theo vẻ không cam lòng, nhìn theo bóng dáng Đường Hạo rời đi, Hùng Sư Đấu La liền quay sang hỏi Kim Ngạc: "Cứ để bọn chúng đi như vậy sao?" Đáp lại câu này, Kim Ngạc Đấu La chỉ hừ lạnh, quát: "Có bản lĩnh thì ngươi đi mà đuổi theo, còn không nhìn ra tình hình lúc này sao? Gia Lăng Quan bị tàn phá như thế này, có thể an toàn thủ thành ở đây đã là không tồi rồi, hiểu chưa?" Cuối cùng, sau khi an bài xong hết mọi việc, không nói thêm gì nữa, ông cùng 6 vị cung phục cũng liền phóng người rời đi. Còn Đường Tam, trước khi rời đi khỏi nơi này, quay đầu nhìn lại, mắt thấy nơi đây đã chìm trong khói lửa mịt mù, những cái xác chất thành đống, anh ấy lòng đau như cắt, ánh mắt cứ thế nhòe đi trong ngây dại. Thời gian qua đi, rất nhanh, mọi người đều đã trở về đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Ngay khi nghe tin đại sư bị trọng thương, Đường Tam đã liền đi tới gian phòng nơi ông tĩnh dưỡng. Sau đó, khi tới nơi và biết tình hình vết thương của đại sư, Đường Tam cũng nhanh chóng trở ra bên ngoài. Lúc này đây, dưới cơn mưa tầm tã, Đường Tam tự hỏi chính mình, trong trận chiến vừa rồi, nếu phụ thân và đại bá không kịp thời ứng cứu, e rằng tình hình đã ngày càng thêm tệ. Muốn chiến thắng Vũ Hồn Điện, bây giờ cũng chỉ còn một cách, đó chính là trở thành thần mà thôi. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, sau khoảnh khắc Thiên Nhận Tuyết vung kiếm lên chém đứt xiềng xích giam giữ Gia Gia mình, ở sâu trong nội tâm của nàng, tâm ma lại một lần nữa trỗi dậy. Sau đó, nó cũng bắt đầu mê hoặc Thiên Nhận Tuyết, và tất nhiên, thứ nó muốn chính là để nàng đi sai hướng. Còn Thiên Nhận Tuyết, lúc này, nàng dường như đang để tâm ma của mình xâm chiếm lấy tâm trí. Trong nét mặt của nàng, dường như đã bị những lời mê hoặc kia làm cho lung lay. Đến đây thì hết tập 240 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.